Triệu Lệ Dĩnh gặp Phùng Thiệu Phong trên sân khấu, đứa trẻ gọi mẹ khiến khán giả sửng sốt. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong gần đây lại trở thành chủ đề nóng. Khi họ gặp nhau trên sân khấu, đứa trẻ gọi mẹ và Phùng Thiệu Phong khóc lớn trong khi bế đứa trẻ, ai mà không cảm thấy buồn khi chứng kiến cảnh này. Nhưng dù buồn đến đâu, câu hỏi đằng sau nó vẫn thật đau lòng, sau khi ly hôn, ai sẽ chịu trách nhiệm về nhu cầu tình cảm của con cái? Đào sâu vào lý do ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, cư dân mạng cho rằng mọi chuyện đều đã được báo trước. Ngay khi tin tức về vụ ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong xuất hiện, nó đã ngay lập tức thu hút sự chú ý và đồn đoán của đông đảo mọi người. Mọi người suy đoán về lý do ly hôn. Có người cho rằng là do Triệu Lệ Dĩnh quanh năm xa nhà, không hầu hạ gia đình chồng, có người lại cho rằng Triệu Lệ Dĩnh cho biết, dù làm bất cứ việc gì, cô cũng sẽ kiên định với chính mình và sống đúng với bản thân mình. Với tình hình hiện tại, cô không thể ở bên Phùng Thiệu Phong lâu được. Câu chuyện bắt đầu từ vài năm trước, khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn chưa kết hôn. Họ gặp nhau trên trường quay của một bộ phim truyền hình. Yêu nhau và nhanh chóng bắt đầu một tình yêu ngọt ngào. Triệu Lệ Dĩnh là một diễn viên có ý thức nghề nghiệp mạnh mẽ và cô luôn mơ ước theo đuổi sự nghiệp diễn xuất của riêng mình. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong là người rất coi trọng gia đình. Anh hy vọng vợ mình có thể ở nhà chăm sóc chồng con và không xuất hiện trước công chúng. Mối quan hệ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã từng rất ngọt ngào. Họ hỗ trợ và động viên lẫn nhau. Tuy nhiên, khi hai người bước vào sảnh cưới, rắc rối bắt đầu nảy sinh. Hy vọng Triệu Lệ Dĩnh có thể thay đổi bản thân và đáp ứng được kỳ vọng của gia đình. Bà từng ép Triệu Lệ Dĩnh đổi tên thành Vương Phủ Vương. Hy vọng việc đổi tên sẽ mang lại may mắn cho Phùng Thiệu Phong. Mặc dù Triệu Lệ Dĩnh không muốn đổi tên nhưng cuối cùng để đáp ứng kỳ vọng của mẹ chồng, cô vẫn đồng ý. Tuy nhiên, vấn đề vẫn chưa được giải quyết. Mẹ Phùng hy vọng Triệu Lệ Dĩnh có thể từ bỏ sự nghiệp và dành thời gian chăm sóc chồng con. Bà tin rằng bổn phận tự nhiên của người phụ nữ là chăm sóc gia đình ở nhà, thay vì bận rộn làm việc bên ngoài. Mặc dù Triệu Lệ Dĩnh yêu Phùng Thiệu Phong nhưng cô không thể từ bỏ ước mơ của mình. Cô ấy tin chắc rằng cô ấy có thể cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình. Và cô ấy tin rằng một người phụ nữ có thể có mục tiêu riêng của mình chứ không chỉ giới hạn trong gia đình. Tôi xin bắt đầu bằng một quan điểm. Nhưng trẻ em không nên bị hy sinh. Câu này nghe có vẻ vô lý nhưng thực tế, nhiều bậc cha mẹ chỉ quan tâm đến sự nhẹ nhõm của bản thân khi ly hôn mà hoàn toàn không quan tâm đến cảm xúc của con cái. Con cái không thể lựa chọn cha mẹ hoặc tình trạng hôn nhân của cha mẹ mình, nhưng chúng phải gánh chịu mọi hậu quả, điều này có công bằng không? Trong cảnh quay trên sân khấu, đứa trẻ đang gọi mẹ. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh lại ngẩng đầu lên, như thể không nghe thấy. Đây không phải là cốt truyện trong một bộ phim thần tượng, đây là sự thật. Con cái nhớ cha mẹ là điều tự nhiên, nhưng sau khi ly hôn, ngay cả việc gặp mẹ cũng trở thành một điều xa xỉ. Chỉ khi trẻ lớn lên, chúng mới hiểu được tác hại sâu sắc của kiểu bầu bạn vắng mặt này. Một số người nói, làm sao một người mẹ có thể không nhớ con mình? Đó chính là đúng vậy, tình mẫu tử là bản năng, nhưng thực tế thường phức tạp hơn bản năng. Bản chất công việc của người nổi tiếng, sự sắp xếp của gia đình sau khi ly hôn, thậm chí áp lực từ dư luận đều có thể tạo ra khoảng cách ngày càng lớn giữa mẹ và con. Nhưng trẻ con không hiểu điều này, chúng chỉ biết, con nhớ mẹ, tại sao mẹ không ở đây? Những khác biệt như vậy dần dần làm sâu sắc thêm mâu thuẫn giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Mẹ Phùng bắt đầu ép Triệu Lệ Dĩnh sinh đứa con thứ hai, hy vọng có thể nối dõi huyết thống gia đình. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh không muốn sinh con sớm như vậy. Cô cảm thấy mình vẫn còn nhiều việc phải làm và nhiều ước mơ phải theo đuổi. Cô không muốn từ bỏ cuộc sống của mình để đáp ứng kỳ vọng của gia đình. Mâu thuẫn giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cuối cùng cũng nổ ra. Họ bắt đầu cãi nhau và giữ khoảng cách với nhau, để tìm thấy hạnh phúc trong cuộc hôn nhân như vậy.
Cô cảm thấy mình bị ràng buộc và không thể theo đuổi ước mơ của mình. Cô quyết định ra đi và tìm hạnh phúc cho riêng mình. Cuộc hôn nhân giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ngay từ đầu đã bị thế giới bên ngoài đặt dấu hỏi, liệu đây chỉ là hình thức? Có phải dành cho trẻ em không? Có phải điều này hoàn toàn không phù hợp không? Những câu hỏi này dường như vô nghĩa bây giờ vì họ đã ly hôn. Nhưng câu hỏi đặt ra là điều gì sẽ xảy ra với trẻ em sau khi ly hôn? Một bình luận rất đau lòng. Kết hôn có nghĩa là phụ nữ trở về với gia đình, nhưng một khi trở về với gia đình, phụ nữ khó có thể đạt được thành công trong cuộc sống. Điều này có lý, nhưng cũng có thiên vị. Hôn nhân đòi hỏi sự hy sinh, nhưng sự hy sinh đó không nên chỉ mang tính một chiều. Và cái ly hôn không phải là sự giải thoát mà là sự phân bổ lại trách nhiệm. Sau khi có con, ly hôn không còn là chuyện của hai người nữa mà là chuyện của ba người, trong đó con cái là quan trọng nhất. Phùng Thiệu Phong ôm đứa con khóc, đứa trẻ thì gọi mẹ. Cảnh tượng này thật đau lòng. Nhưng câu hỏi đặt ra là khóc có thể giải quyết được điều gì? Những gì trẻ em cần là sự đồng hành, tình yêu thương và cảm giác an toàn, chứ không phải là nước mắt của cha mẹ. Sau khi ly hôn, vai trò của cha mẹ không thể y vắng bóng, cũng không thể đặt nhu cầu của con cái xuống hàng cuối cùng vì công việc bận rộn và cuộc sống hỗn loạn. Nếu đây là trường hợp của những người giàu có, những gia đình bình thường sẽ cảm thấy bất lực hơn nữa. Hãy nhìn vào tỷ lệ ly hôn đang tăng lên mỗi ngày. Có bao nhiêu đứa trẻ lớn lên, và có bao nhiêu đứa trẻ học cách im lặng giữa cuộc chiến tranh lạnh của cha mẹ. Trẻ em không nên bị tổn thương. Điều chúng cần là một môi trường yêu thương để lớn lên, chứ không phải sự oán giận và thờ ơ từ cha mẹ. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có thể chỉ là một ví dụ thu nhỏ của ngành giải trí, nhưng vấn đề mà nó phản ánh lại mang tính toàn cầu. Sau khi ly hôn, ai sẽ chịu trách nhiệm về nhu cầu tình cảm của con cái? Hôn nhân không phải là trò đùa và ly hôn không phải là sự giải thoát. Sau khi có con, trách nhiệm của cha mẹ không còn là với nhau nữa mà là với con cái. Ai sẽ lau nước mắt cho trẻ em? Đây là câu hỏi mà bất kỳ bậc cha mẹ nào sắp ly hôn cũng nên tự hỏi mình. Ly hôn không phải là sai, nhưng không nên hy sinh con cái. Tôi hy vọng rằng mọi bậc cha mẹ sau khi ly hôn, thay vì một ngôi nhà không trọn vẹn,